Xin chào mừng quý vị đến với không gian thân thuộc để Minh Đức và những nghệ sĩ đến đây chia sẻ những câu chuyện thú vị của chúng ta và đặc biệt về cuộc đời của họ có rất nhiều những góc khuất. Và hôm nay Minh Đức rất là vui được gặp lại một người bản thân mình rất là hâm mộ. Chúng ta cùng chào đón nghệ sĩ Bạch Long. Xin chào anh Bạch Long. Xin chào Minh Đức, xin chào toàn thể quý vị khán giả đang xem chương trình. Đấy, thưa quý vị, đấy, Minh Đức còn nói là anh Bạch Long là người có gương mặt trẻ thơ. Năm nay là năm Kỷ Hợi không thưa quý vị? Tức là anh Bạch Long đúng là người tuổi Kỷ Hợi đấy ạ. Tức là anh ấy đã sống tròn một vòng hoa giáp. Nhìn anh cái này đâu ai nghĩ là anh 60 tuổi đâu anh. Mấy cô bác á, sao mày dày hoài, sao mày không già giùm tao? Chúng ta cùng chia sẻ ngược lại thời gian đi. Anh sinh ra là ở Sài Gòn hay là ở... Anh sinh ra ở Sài Gòn. Anh thích cái Sài Gòn ngày xưa lắm. Nó có những cái kỷ niệm á. Đi học cũng có kỷ niệm. Rồi khi lớn lên cái tuổi dậy thì cái có tình yêu. Thật ra đối với anh thì anh thích cái phong cách sống của người Sài Gòn. Phóng khoáng, thật thà. Con sao nói vậy, con nhiêu xài nhiêu. Anh là xuất thân từ một gia đình rất là nổi tiếng về nghệ thuật. Trong gia đình anh có những cái nghệ sĩ rất lớn ở lĩnh vực cải lương và kịch nghệ nữa. Thì một cái đứa trẻ trong một gia đình nghệ thuật thì nó có cái tuổi thơ giống và khác như thế nào với những đứa trẻ bình thường khác không phải là gia đình nghệ thuật theo anh? Nó có khác. Anh ở xóm anh ha, anh chơi với đứa bé. Tức là cái máu nghệ thuật cái đâu nó có từ trong người anh á. Trời anh mang tính chất nghệ thuật không? Ví dụ anh nói anh lấy một cái thùng cát tông, cái anh làm một cái sân khấu, cái anh nó vẽ ông hoàng, bà chúa, rồi tỳ nữ, quân sĩ, rồi đại khái anh mới dán một cái cọng kẽm đây, cái anh đó, ví dụ như này nè, rất là khán giả, anh cầm đây anh biểu diễn, anh vừa hát ông vua, đây anh hát công chúa, rồi quân sĩ, một mình làm luôn, mà anh bán vé là 3 cọng thùng, anh gom biết bao nhiêu con nít ở xóm anh á là bu lại coi anh diễn. Nhưng mà ngày đấy thì đến những cái đứa trẻ đến chơi với anh ấy nó có cái ý thức được rằng là đây là cái cậu này bạn của mình, đây là con nhà nghệ thuật, là con nhà nghệ sĩ, trong nhà có nghệ sĩ ABCD là nổi tiếng không? Hồi đó anh không tên Bạch Long, hồi nhỏ tên là bé Năm, thì nói bé Năm này là gia đình là cải lương tuồng cổ. Anh nhớ năm 10 tuổi đó mới được bước ra sân khấu để biểu diễn, là cái vở Ngô Tùng Quân xuất thế. Cậu Minh Tơ là ba của nghệ sĩ nhân dân Thanh Đồng đó, tự nhiên hôm đó cậu mới quá trang cho anh, cậu dặn anh một hồi con sẽ bước ra sân khấu, ông tỷ phu đó ông sẽ bổ cái cây tùng đó, cái con từ trong cây tùng xuất hiện ra. Cậu nói con cười ha, con cảm ơn ông, con thọ khí âm dương ở trong cây tùng này. Thọ khí âm dương tức là thọ khí trời và đất mới tạo thành một con người. Ông đã cứu con một lại sinh đáp tạ. Thì lần đầu tiên 10 tuổi mà bước ra sân khấu là run lắm, cũng cười ha, con cảm ơn ông, con thọ khí diêm dương ở trong cái tùng này. Là tôi nói khán giả cười một cái rân đó, khí diêm vương rồi coi như mặt mà anh xanh dần rồi. Cái đó như là có một cái kỷ niệm. Rồi sau đóng một cái vai cũng vai một ông địa, và đóng với ba ruột của mình, cố nghệ sĩ nhân dân Thành Tôn. Ba đóng vai ông chủ quán, có một ông vua, ông chạy giặc, ông mới mặc đồ ăn xin trốn trong cái quán đó. Thì cậu Minh Thơ dặn á, lúc mà ông chủ quán mà định đập ông vua đó thì ông địa sẽ ứng khẩu nói lên: ê chủ quán, mày mà đụng tới nhà vua tao bẻ cổ mày nghe mày. Mình là con của ba mà mình nói mày tao, mình chết với diêm vương cắt lưỡi làm sao, cái tính con nít mà. Cái ai biết anh nói sao: ê chủ quán, mày mà đụng tới ông vua con bẻ cổ ba nghe mày. Sợ hổn đó, đâu dám nói. Cậu Khánh Hồng mới cho anh ra hát luôn, nhưng mà hát thì ví dụ như có vai kép con thì đóng vai kép con, không có đó thì đóng vai quân sĩ mấy đoạn trường Tân Thanh nè. Cái cậu báo là của cái anh kia, cái anh đó bữa đó anh đau bụng, cái anh mới đi toilet, tới giờ cái gì không có cái anh đó, ông bầu ông mới đứng ở trong nó kêu Năm vô đây ra báo. Còn đâu biết gì đâu, cái ông đạp anh cái, anh bày ra không vua thọ cái bóp điều chi. Dạ chuyện chi không biết chuyện chi, anh kia đau bụng biểu con báo giùm. Khán giả vua cười, quan cũng cười, ông vua đi vô. Chuyện vui quá đấy, và đang nở như bắp rang này, thôi phải uống một cái gì đã. Anh thích uống rượu vang nha. Tới bây giờ lớn là anh nghĩ là ông tổ khiến cho anh bắt đầu anh lớn lên thành diễn viên hài, đúng không? Đấy, thời điểm đó anh diễn rất là nhiều vai trẻ con, ví dụ như Hồng Hà Di, Phạm Đông Cú Qua thì đóng Nghi Xuân Tấn Lực, rồi Na Tra, kép con là anh đóng hết. Bắt đầu 19-20 tuổi thì bắt đầu mới có những cái vai để mình đóng. Từ khi nào thì anh bắt đầu cảm nhận được cái thực sự cái gọi là người ta gọi là hào quang của sân khấu và cái hào quang của một cái người đã bắt đầu trở thành người nổi tiếng? Thì bắt đầu anh nổi tiếng đấy, bắt đầu anh thành sao đó là năm 1982, nổi tiếng vai Kim Đồng.
trong vở Kim Đồng. Nhắc đến đây là vai diễn kinh điển của anh Bạch Long mà rất nhiều thế. Thù Đổng Thiên Vương đóng vai Thù Đổng đã để dấu ấn trong lòng khán giả, biết được Đoàn Minh Tơ có một nghệ sĩ Bạch Long. Rồi sau này có những cái vai ví dụ như Phạm Cơ Chích, ông tướng Việt Nam đưa vua Trần Cảnh về nước, chấp nhận ở lại để hy sinh, bị giặc Mông Cổ nó bắn tên đứng chết đứng. Rồi tới Bích Dinh Công Nghệ Án thì Quách Thái Thọ, cậu bé bán cải nuôi bà mẹ mù. Rồi năm 1993 coi như cả nước Việt Nam mà biết anh là vai Tôn Ngộ Không trong cái vở Bảy Khúc Yêu Nhìn Về Anh. Đều là những cái vai diễn mà đến nay nó cũng là kinh điển trong sân khấu rồi. Thì cũng nhớ lại là anh đã từng là có một cái nôi nghệ thuật rất đặc biệt, đó là cái đoàn Đồng Ấu Bạch Long. Từ cái lúc nào mà anh bắt đầu nghĩ đến cái việc là mình phải truyền nghề cho những thế hệ tiếp theo? Năm 1990, chị Kim Hà của HTV7 chị mới đưa cho anh một cái kịch bản Cốc Khiện Trời. Kịch đó là nguyên tác, nó là kịch nói thôi. Chị nói Long ơi, Long lấy cái này Long dựng cho mấy đứa bé con của nghệ sĩ trong Đoàn Minh Tơ á, cho mấy cháu nó diễn để phục vụ Tết Trung Thu. Mà anh nhớ lại cái hình ảnh của cậu Minh Tơ mình ngày xưa, cậu làm Đồng Ấu Minh Tơ mới dạy được Thanh Tòng, Bạch Lê, Xuân Yến, rồi Thanh Loan, Trường Sơn, vân vân, Hữu Cảnh rồi. Bây giờ tại sao mình không làm cái mô hình này? Anh mới xin chị Kim Hà viết lại thành cải lương tuồng cổ nha. Chị nói ồ vậy thì hay quá đấy. Từ kịch nói chuyển lại thành tuồng cổ, dạy vũ đạo cho các cháu nó, dạy diễn xuất, rồi dạy ca, dạy hát, dạy múa. Nguyên cái vở đó khi phát sóng anh lại thành công thế rồi anh nói thùa thắng xông lên. Thì đài truyền hình HTV7 nói làm cái mô hình hay đó Bạch Long làm tiếp đi. Thì anh thấy nó cũng hay, thế gì có nghệ sĩ kế thừa, thứ hai có khán giả kế thừa cho cải lương. Tại vì nếu không có khán giả con nít đi coi cải lương thì lớn lên các cháu sẽ không biết cải lương là cái gì hết. Thành thử ra anh thấy cái mô hình này hay. Đầu những năm 80 á, lúc đó thì nhiều người vẫn nói đấy là những năm rất là còn khó khăn về kinh tế, nhưng mà đấy lại là thời hoàng kim của cải lương. Giữa cái sự khó khăn chung của xã hội khi đó thì anh thấy là đời sống của những nghệ sĩ cải lương thì như thế nào? Nó ngộ cái này nè, hát đông nó dạ đông vậy đó, cái lương không có cao lắm. Ví dụ diễn viên chính là A1 10.000 thì anh 7.000, tức là thấp hơn cái ông kia có 3.000 mà vẫn thoải mái vui vẻ sống. Hồi đấy đã có chuyện là có fan hâm mộ là tặng nhà tặng xe cho nghệ sĩ như sau này chứ? Thật ra cái thời gian đó cũng có ví dụ như có người nhận làm chị nuôi đấy rồi có người nhận làm anh nuôi cũng có. Nhưng mà tại vì cái tánh của Bạch Long ngộ là tôi không thể nào con chó mà bắt tôi nói con mèo, tôi nói không được. Thành thử lúc đó Bạch Long không thích cái chuyện mà chị nuôi, bởi vì chắc có lẽ vậy mà nghèo. Mình là nghệ sĩ nhưng mà sống có sĩ diện. Thật ra nghệ sĩ xưa nghèo, nghệ sĩ là xuất thân con nhà nghèo ra. Nếu thế thì chúng ta chuyển đến một cái chuyện khá thú vị đi. Một người đàn ông có gương mặt trẻ thơ, em trai quốc dân như thế, em gái quốc dân thì sao? Thì ngày đấy anh nhớ là mình đã bắt đầu biết yêu khi nào? Coi lùng vậy chứ đào ba thôi. Người ta yêu mình là mình không tin luôn á. Cái cô đó 1m7 mà Bạch Long có 1m5 mà đi với cổ là nó vậy nè. Mà mình không tin luôn mà lại yêu mình. Mà Bạch Long ngộ lắm Bích Đức. Bạch Long mà cua gái là không bao giờ dính nha, mà gái nó cua mình luôn. Cái cô đó Bạch Long thích rồi mà bắt đầu đầu tư vô cua đó là rớt. Nhưng ngày đấy các cô khi mà đến với anh ấy, các cô nói rằng cái điều gì ở anh khiến các cô mê nhất? Tức là cái cô đó đẹp lắm nha Bích Đức, 1m7, cô đi coi cải lương hoài, cô thích Long lắm. Bạch Long không biết, Bạch Long đi làm mai cổ cho cái anh đánh đàn, cổ rầy lắm. Ủa thì làm mai thì em thích thôi chứ sao em xài anh như vậy. Cái một hôm cái mình khang tiếng, cái cổ mua đường phèn, cổ mua tắc, cổ trưng luôn, cái cổ mang lại cho mình. Cái cổ nói Long đi chơi không? Đi Vũng Tàu không? Minh Đức tin không? Bạch Long chưa hề biết chạy xe Honda mà vì tiếng gọi cái tình yêu rồi dám chạy xe Honda đi Vũng Tàu. Gan không? Lúc đó thật là Long chưa có xe, Long còn đi xe đạp mà không biết xe đâu đi. Cái cô nói thì xe của em ở trong đoàn có cái ông đó, anh kết chánh của đoàn, ảnh mê bà chị của Bạch Long lắm. Tối khuya 10 giờ rưỡi cái ra cái phố đi bộ giờ đời xưa là Nguyễn Huệ, cái ảnh dạy chạy, cái ảnh nói cho mình mượn xe luôn. Tập tới 5 giờ sáng mà ráng sáng nắng mở trò con mắt này nè vì tiếng gọi tình yêu, chở nàng ra Vũng Tàu. Gan chưa? Cái ông cậu giữ kẻ nha, ông cậu mướn 2 phòng bị rầy, mướn 2 phòng chỉ cho tốn tiền ấy. Cái mướn 1 phòng thì mình giữ kẻ thôi để nàng cái nghỉ ở trên giường, mình lết xuống đất. Cái tối cái tự nhiên nàng lết xuống rồi xong, đấy là yêu nhau. Đấy thì ý như đã một mối tình rồi, nhưng tự nhiên vừa nãy anh kể chuyện là đi cua gái làm cái hơi tò mò. Một anh chàng mà lém lỉnh như anh ngày đấy, cái chiêu mà anh hay tung ra nhất đối với các cô là gì? Bạch Long nhớ một cái chuyện mà Bạch Long cua mà không dính này nè, thích cái cô bé đó lắm, thế là mới viết cái thơ, viết
viết cái thơ gửi cho cô bé đó thì không dám đưa, mà lại nhờ cái thằng nhóc kia khổ nổi, thằng quỷ sư nó đưa cô đó, không đưa, nó đưa ngay má cô đó. Ui giời. Thôi hãy yên phận để là người được cua đi. Nhân câu chuyện đang rôm rả như thế này thì chúng ta hãy cùng tiếp tục bằng một phần đặc biệt ngày hôm nay, là hôm nay anh Bạch Long sẽ hát tặng mọi người. Và xin mời quý vị hãy cùng chào đón trở lại với Sài Gòn By Night, gương mặt quen thuộc, guitarist Xuân Kiên. Tình đời còn lắm đam mê nên tình còn lắm mê chê. Tình mình có nghĩa gì đâu, tình mình đã lắm thương đau. Tình mình gian dối cho nhau, thôi đành hẹn lại kiếp sau. Không, không, tôi không còn yêu em nữa. Tôi không còn yêu em nữa. Không, tôi không còn yêu em nữa. Em ơi, nếu ngày ấy mình được yêu nhau thì ngày ấy có đâu buồn đâu, nhưng khi mình xa nhau có đâu buồn đâu. Thôi niềm thương ấy xin trả cho người, vì ngày mai tôi đã xa rời, kỷ niệm đành xa rời mãi. Trên con đường sóng gió ra hơi, vì làm trai tôi đành lỗi hẹn, nhưng niềm tình sẽ không xa rời, sẽ không xa rời. Rồi khi đắm say tình yêu mới, em có còn nhớ chuyện ngày xưa, và mai mốt ôm đàn sang bên. Em có nhớ khi mình đắm say, em ơi, có lẽ nào tình đẹp là tình yêu dở dàng. Em ơi, có lẽ nào đời buồn khi đã sống bên nhau. Xa nhau nhưng trong lòng anh vẫn yêu em. Xa nhau nhưng trong lòng anh vẫn nhớ em. Tình đời hai trắng đôi đen, tình đời còn lắm bon chen, tình đời còn lắm đam mê nên tình còn lắm mê chê. Tình mình có nghĩa gì đâu, tình mình đã lắm thương đau. Tình mình gian dối cho nhau, thôi đành hẹn lại kiếp sau. Không, tôi không còn yêu em nữa. Không, tôi không còn yêu em nữa. Không, tôi không còn yêu em nữa. Em ơi. Dạ. Xin cảm ơn Xuân Kiên rất nhiều trong màn trình diễn rất là xuất thần với nghệ sĩ Bạch Long. Cảm ơn em. Đấy, vừa nghe anh nghe kể chuyện tình rất là đắm say, thế rồi tự nhiên anh hát bài không cũng lại ngạc nhiên luôn. Anh xấu đào hoa như thế, yêu sớm như thế, tình yêu đẹp như thế, phụ nữ xung quanh vây quanh mình như thế, mà đến bây giờ anh lại là người đàn ông độc thân hoàn hảo. Đó, chắc hẳn là nó cũng phải có rất nhiều những cái uẩn khúc nào đấy trong những câu chuyện tình trường của anh. Nếu mà mình nói á thì không ai tính đâu. Trước khi mà 20 tuổi đó là mình bị thất tình một lần rồi. Lý do mình là nói hẳn là mình nghèo. Thời điểm đó Bạch Long đi hát á, nói là nổi tiếng nhưng mà chưa có nuôi sống mình nổi. Nuôi mẹ còn không nổi, sao nuôi vợ. Đến năm Bạch Long 30 tuổi đó thì bắt đầu mới quen một cô thợ may. Thì đúng là cái này mới tình yêu. Cũng lại bị một cái trường hợp y như mối tình đầu, tức là mẹ cô không đồng ý.
bà làm dữ lắm. Bà nói mày mà lấy Bạch Long tao tự giận tao chết. Sau này mình hiểu đó, mình thông cảm cho cái người bạn của mình. Thì khi mà lớn lên thì bên cạnh cái sự nghiệp của một nghệ sĩ hào nhoáng ở trên sân khấu, thì lúc đấy Bạch Long ở ngoài đời thường là con người như thế nào, cũng đứng rất là tò mò về xem đời thường anh là người như thế nào. Anh có nghịch ngợm chơi bời không, hay là cũng lại chỉn chu như Bạch Long trên sân khấu? Hồi trước á, lúc mà chưa thất tình á Tức là lấy cái thất tình làm cái bước ngoặt sự nghiệp của cuộc đời của mình, lúc trước và sau. Thì mình cũng có cái cuộc những cái thú vui của mình. Sau này thì bắt đầu giải trí nhẹ nhàng, ví dụ đi karaoke, mà đi là đi kéo một bầy học trò đi theo, rồi hoặc đi bơi thì bao hết học trò đi bơi, rồi ăn uống là chính chứ không có nhậu thì lai rai khi nào sinh nhật hay là đám cưới gì thì uống 1-2 lon bia, chứ không phải là kiểu như xa đọa. Trong tứ đô thường Bạch Long chỉ dính một cái thôi, không có dính mấy cái gì cờ bạc, không có rượu chè, không có dính gì hết, chỉ dính gái mê gái lắm. Anh cũng thừa nhận luôn, mình cũng mê gái luôn. Mê chứ. Đấy, trời sinh ra phụ nữ đẹp mà không mê. Thế mà lại bị thất tình. Thì như anh nói đấy, anh sinh ra ở Sài Gòn và đến bây giờ anh vẫn đang sống và làm việc ở Sài Gòn, chừng ấy năm trời Sài Gòn là một phần con người anh rồi. Thì anh cảm nhận thấy là cái điều gì ở cái thành phố này khiến mình gắn bó với nó nhiều nhất? Cái đáng yêu của Sài Gòn đó, tức là những cái hình ảnh một cái bà bán bánh bèo ngồi dưới hè, một cái bà bán xương sa hột lựu. Tới bây giờ Bạch Long cũng rất thích cái xương sa hột lựu ngày xưa. Bạch Long ăn xương sa hột lựu về Bạch Long không thích. Bạch Long cái xương sa hột lựu về nó thấy cái dầu chuối. Thực sự là cái mùi dầu chuối nó trở thành ký ức của rất nhiều người đấy. Bây giờ cũng ít hàng người ta sử dụng cái loại đấy nhỉ. Với Bạch Long nhớ cái hình ảnh trường học ra cái đá bào đó, đá bào cái bỏ vô cái ly, cái chế siro là cái trong cái ly không có cái đáy, bóp cái lên nguyên cái cầm ăn. Ăn thú vị. Nếu quý vị để ý thì sẽ thấy là thật ra tất cả những cái hình ảnh đó anh Long đều đưa vào những cái câu chuyện của mình, trong những cái vở diễn của anh, trong những cái nhân vật của anh. Đến bây giờ vẫn là người đàn ông tròn một hoa giáp, 60 tuổi, vang gương mặt trẻ thơ. Cảm ơn anh Bạch Long rất nhiều. Xin chúc anh thật nhiều sức khỏe và lúc nào cũng đầy nụ cười, và nụ cười lúc nào cũng ở trên môi anh, gương mặt trẻ thơ. Trước khi chia tay chương trình, Bạch Long xin chúc cho Minh Đức, chúc cho toàn thể quý vị khán giả đang xem chương trình sức khỏe dồi dào, làm ăn phát đạt. Minh Đức và anh Bạch Long xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.